Trừ khi hôm nay em quá buồn, em không có gì để làm, em thích phá hủy cuộc đời của một trai tân thì em sẽ thì em sẽ cho bạn ấy biết là ok, cái mùi của một cái người phụ nữ mà mùi giống trái ớt là như thế nào. Cho nên đúng chàng trai mà Trang sắp date cũng cần một cái rèm để ngăn lại, để không nhìn thấy Trang như thế này, nhìn thấy như thế này không dám date. Ồ, có nhiều người cũng nói với em vậy lắm luôn á. Em không biết vì sao. Em rất giống bà giám thị hồi chị còn đi học cấp 2. Một trong những tin đồn mà từ đó tới giờ luôn, đến bây giờ vẫn còn, Thuận là gay. Thuận là gay. Nhưng mà Thuận có gay không? Cũng nhân dịp chương trình này thì cũng nói với mọi người là Thuận là Trên trần gian mấy ai cho tình yêu mà buồn phí hoài, hay học trò đi trước khi nhận lại hết tình yêu như ý thao. Hãy bấm đăng ký để xem những chương trình mới nhất của Dawson On The Go. Xin chào mọi người, mình là Cao Thiên Trang và rất vui khi được tham gia vào lớp E-Plays. Trang hiện tại là một người mẫu, sắp tới thì sẽ kiêm thêm một vai trò là diễn viên nữa. Mình hiện tại là vừa tròn 26 tuổi, bước vào tuổi 27. Đang cảm thấy rất là lớn tuổi một chút xíu. Và khi mà đến với chương trình Love E-Plays thì Trang hy vọng rằng là mình sẽ có thêm được một người bạn. Nếu mà may mắn hơn nữa thì biết đâu sẽ gặp được một nửa của mình trong chương trình này. Nếu mà có thể miêu tả mình qua 3 từ đó là rất là thẳng tính, hơi điên một chút, nắng mưa thất thường. Trang có một câu mà Trang rất là thích: Bad girl air good, but good girl air fun. Tức nghĩa là một cô gái tốt thì không có ngoan, nhưng mà một cô gái ngoan thì không có vui. Cho nên là Trang thích là trở thành một cô gái vui vẻ hơn, cho nên Trang không nghĩ là mình là một cô gái ngoan. Trang thích cái từ hay hơn là từ hợp. Trang thích người ta nói là ồ, cái cô này nhìn cổ hay hay, chứ Trang không có nghĩ là Trang thích một người nào đó khen Trang là ồ, cái cô này cổ hợp với cái này, cổ hợp với cái kia quá. Trang không có thích sống trong cái sự kỳ vọng của mọi người. Trang muốn gặp một người lớn hơn Trang chắc ít nhất phải 6 tuổi. Họ sẽ có sự nam tính, họ sẽ có một trái tim rất là ấm áp, họ biết cầu tiến. Mình không thích soái ca, nhưng mà mình sẽ thích một người nào đó mà có thể có khả năng bảo vệ cho cái người phụ nữ của mình, kể cả là cô ấy có mạnh mẽ đến đâu đi chăng nữa. Chào chị Miêu. Hôm nay mình gặp một bạn người chơi mới, là một nhân vật cũng rất đặc biệt mà em và Dustin đã mang đến chương trình Love is Blind. Giới thiệu với chị, đây là Cao Thiên Trang. Em là một người có thể làm được rất là nhiều thứ. Tức là cái gì em cũng phải thử. Em có thể thử làm VJ. Xong em biết là ồ, em làm không hợp, tại giọng em dở quá. Nhiều lúc em nghĩ cái tốc độ nghĩ của em không nhanh bằng tốc độ em nói. Đó là chốt work. Vậy là em tự em trật dĩa không? Yeah, đúng là em tự biết. Hồi năm em lớp 9 là em cũng thử thi tiếng hát măng non cái gì đó, là em biết em hát không hay. Xong rồi em thử đóng phim sitcom mà em diễn không được, là em không có thể nào diễn những cái nét mặt mà nó kiểu overreact như vậy. Em thấy em không hợp. Là em thử rất là nhiều thứ. Và em làm luôn kinh doanh, em làm rất là nhiều mảng. Những người xung quanh em họ hay nói với em vậy nè: Trang, thật ra em rất đẹp, em rất giỏi, nhưng mà em không có tập trung về một cái gì hết. Trở ngược lại vào trong bản thân của em á, đến hiện tại em vẫn chưa biết được rằng là em giỏi cái gì nhất. Tại vì cái gì em cũng làm được. Diễn viên em làm, em cũng thấy em thích cái nghề này. Làm người mẫu em cũng thích cái nghề này. Em làm về blog, em làm về du lịch, em cũng thích đi du lịch. Em làm kinh doanh, em cũng thích mang đến cho người ta những cái vẻ ngoài đẹp hơn. Em chỉ sợ là đến một ngày nào đó em không còn kiếm ra được ở trong bản thân em có thể làm được cái gì đó hơn một chút. Đi lang thang trong cuộc đời và tự hỏi là mình là ai, mình làm gì á, là tất cả chúng ta đều đi qua. Giờ mình thích làm gì ta? Thì câu hỏi đó là một trong những câu hỏi khó nhất đối với người trẻ. Bây giờ mình thích làm cái gì ta? Tuổi trẻ thì rất là hau háu với cuộc đời, cho nên cái gì cũng thích mà. Làm du lịch thì được đi xa, làm người mẫu thì có hào quang. Cho nên xảy ra một cái vấn nạn là phần lớn, đại đa số các bạn trẻ đều tưởng tượng là mình yêu nghệ thuật. Thật sự là các bạn thích làm nghệ sĩ chứ các bạn không có yêu đương gì nghệ thuật hết. Kiến thức về điện ảnh không có, kiến thức về âm nhạc không có, nhạc mục không có, khả năng nhập tâm tư duy diễn xuất không có. Các bạn thích làm nghệ sĩ chứ không đam mê nghệ thuật. Vậy thì rõ ràng rằng là câu hỏi sai được đặt ra đó là mình thích làm cái gì ta? Mà trong những câu trả lời vừa rồi của Trang, chị thấy có một câu trả lời đúng. Thì em giúp người ta làm được cái này, làm được cái kia. Mình phải đặt ngược câu hỏi rằng là cái gì trong những thứ mình thích sẽ cần mình, mà mình sẽ cho nó một giá trị mà không một ai khác có thể thay thế được. Và tôi muốn đích danh đẳng cấp của mình và đòi hỏi mọi người xung quanh. Một
là nếu bạn không vừa vặn với tôi thì làm ơn tiết kiệm thời gian cho chúng ta và đi chỗ khác chơi. Hai là bạn cảm thấy bạn hợp hoặc bạn có thể trấn tôi thì làm ơn ở lại chơi với tôi, tiếp tục nói chuyện với tôi, tiếp tục trao đổi năng lượng với tôi, trao đổi tư tưởng với tôi. Đây là câu hỏi chị đã từng hỏi với chị. Ngày xưa chị tao thích đủ thứ hết. Bây giờ chị không biết chị làm nghề gì luôn á. Hiện thời chị đang ngồi đây và chị là một công dân vô dụng nhất của cái đất nước này. Chị không có một cái nghề gì hết, chị thất nghiệp. Trời ơi, mình lại nói đấy là cái câu một chuyện khác. Đấy là một chuyện liên quan đến trai hồ thôi chị. Em tin là chị biết chị đang làm gì chứ. Không biết luôn hả? không ngồi đây biết làm gì, chị hả? không biết ngồi đây làm gì. Dustin nó mướn thì ngồi đây nói chuyện với con này chơi cho vui thôi chứ không biết cái gì hết. Mà sao nói chuyện gì kỳ vậy? Thì mướn thì làm thôi. Bây giờ mình đã thất nghiệp rồi có nơi người ta trả lương cho thì mình ngồi. Chị vẫn luôn đặt cho Dustin câu hỏi là cái show đó, cái format đó liệu chị có thể làm cho nó hay được không? Liệu có ai có thể thay thế vị trí được không? Và chị chỉ ngồi chị biết chắc rằng là vị trí của chị mà bị thay thế, nhớ nha Dustin, vị trí của chị mà bị thay thế thì cái show gặp nguy to. Yeah. Nếu có một người bạn đồng hành với em Yeah. trong cuộc sống, có thể cùng em hỏi những câu hỏi phải tự trả lời hoặc giúp em trả lời những câu hỏi đó, liệu em có đang tìm một người bạn như vậy? Yeah, chính xác là em cần tìm một người như vậy. Nó đi ra khỏi cái show này ngay cho chị. Tại vì cái yếu tố rủi ro hên xui nó cao lắm. Bây giờ tại vì Dustin là mê mấy cái bạn mà đăng ký là phải đẹp về ngoại hình. Đó, mà mấy thằng đẹp về ngoại hình là thường nó đẹp lắm. Nó đẹp lắm. Cho nên nếu mà bây giờ mình tìm một cái độ mà trưởng thành để cho em dựa dẫm vào, Không, em em nghĩ phải đi là vô Shark. Không, em nghĩ là không, Shark vừa rồi thì em cũng hơi thất vọng chút về một cái Bộ bà Vân Phi ấy, đúng không? Dạ, đúng rồi. Có làm sao đâu. Nhưng mà không, tại vì đối với em đến với chương trình của anh Dustin là bởi vì chất lượng. Em biết em đến đây em gặp chị Huyền của cô, em gặp chị Trái Thúy Miêu, em gặp anh Dustin, tức nghĩa là những cái người này khi mà em theo dõi họ, em biết là họ có cái tư duy. Em cần kiếm một người đầu tiên là họ phải có tư duy đã. Không có tư duy khó nói chuyện lắm. Em có phải là một không thể dịch được brain là một người bị hấp dẫn giới tính đặc biệt với một đối tượng không bởi ngoại hình, không bởi tính dục mà bởi tư tưởng và trí tuệ. Em có phải là người vậy không? Em thích ai nói chuyện với em, họ play mind với em chút. Còn nếu mà không có cái khả năng đó thì em kiểu em rất là dễ chán. Leader My Game. Ý của Trang là thích chơi đấu trí. Gửi con bé này vô Shark Tank cho nó đi tìm đi. Trong khi người khác tìm những anh chàng bóng bẩy thì bạn sẽ tìm một anh chàng theo mật độ nếp nhăn trên não. Dạ, đúng rồi, chính xác. Thứ nhất là họ có cái mind trước, Tư nói duy như trí nào. tuệ. Dạ, có tư duy trí tuệ. Thứ hai là họ phải lead được cái người phụ nữ của Dẫn họ. dắt được. Nó hơi giống như mentor một chút, nó giống như là người dẫn đường một chút. Thứ ba là họ phải có một cái trái tim rất là nóng. Họ phải yêu tất cả những gì xung quanh họ, thì cái đó là cái em tìm kiếm. Em tìm một nhà nghiên cứu khoa học hay là một giáo sư đại học. Trong khi đó thì cái nhà nghiên cứu khoa học và giáo sư đại học đó phải có cái tố chất sư phạm và dẫn dắt rất cao. Yeah. Vậy thì chắc đó là phải một giáo sư đại học, nhưng mà nhà nghiên cứu thì thường họ không chia sẻ kiến thức của họ, chỉ có chia sẻ qua chuyên môn thôi. Nhưng mà người đó phải có một cái trái tim nóng bỏng, tức là ông đó phải thường xuyên coi cải lương. Con người rất là mẫn cảm, rất là cực kỳ ủy mị, là thấy cái gì rớt nước mắt mà trước khi chết là ca mấy quận rồi mới chết á. Chết cha, bây giờ kiếm đâu ra một giáo sư, một giảng sư đại học mê coi phim truyền hình nhiều tập các tuần cải lương. Để mỗi lần em hẹn hò em sẽ chỉ gặp được, may mắn em chỉ gặp được một trong ba người đó thôi. Mà em thấy là mỗi lần em hẹn hò, em chỉ nghĩ là cái mối tình gần đây nhất của em á là sai hoàn toàn luôn. Tức nghĩa là sau khi em date cái bạn đó xong thì em phát hiện ra là Trang ơi, mày không có giống như những gì mày nói với người ta đâu. Em tự biết em như vậy luôn. Cái em nói, cái em muốn tìm kiếm chưa chắc sẽ là cái em khiến cho em rung động. Em có thể rung động bởi một cái bạn rất là bad boy, rất là về mặt physical rất là ngon, hay là một cái bạn gì đó, bạn đấy rất là hào phóng, rất là tử tế, rất là hiền. Nói chung là những cái người em từng date qua thì mỗi người mỗi vẻ. Thì em cũng thử date giống như là em thử một cái việc gì đó em thích. Mình đang thích ai đây Trang? Yeah. Và thường là các cô gái khi mà đi tìm cái người yêu để mà hẹn hò thì thường hay tự hỏi mình là mình thích loại đàn ông nào ta, mà mình không nghĩ rằng là mình sẽ làm cho loại đàn ông nào hạnh phúc nhất đây ta. Yeah. Em nhắm vào thể loại, chị gọi nôm na, ai đã từng xem Sex and the City, Mr. Big Yes. là hình ảnh lý tưởng nhất. Và đến khi em ngồi trước hình mẫu, nếu em may mắn tìm ra được hình mẫu, cái lòng mình nó trơ quơ.
Vậy là tại vì em đang đặt nhầm mindset. Mình không chỉ có một mindset bé, mình còn có heartset. Mình không chỉ có thiết lập về tư duy lý trí mà mình có thiết lập về cảm xúc. Để mà tìm một Mr. Big, anh chàng hoàn hảo đó như em muốn, em đang vận dụng hệ giá trị của lý trí. Dạ. Trong khi trong cái rừng rậm hẹn hò, đó là một bầy mãnh thú được dẫn dắt chạy cuồng loạn như một lũ đập đá phê cỏ chỉ vì trái tim dẫn nó đi. Em sẵn sàng phô cho một thằng bad boy nói chuyện ngu như chó, suốt ngày chỉ biết chơi game. Nhưng mà em cảm thấy thế giới của nó hay quá, tại thế giới của ông Trang lý trí quá. Em muốn nhào vô, em muốn bad với anh ấy. Trong Chị khi hay anh ấy quá thì chị ơi. chị còn thấy chị hay nữa em ơi. Chị từng có các Mr. Big trong đời. Nó gần đến hôn nhân đến nỗi chỉ còn 4 ngày đám cưới và chị hồi hôn. Kể từ sau khi chị đình lại cái cuộc hôn nhân đó thì quãng đời còn lại của chị là chị date, xin lỗi những ai đã từng hẹn hò Miu trong khoảng thời gian, toàn một đám loser em. Yeah, I can feel it. Nhưng mà thế giới của họ tuyệt vời. Yeah. Hoặc là nó ngô nghê, nó cho phép mình ngô nghê cùng với họ. Nó khiến cho mình phải đi lại con đường và học vỡ lòng lại từ đầu với họ. Hoặc nó khiến mình thấy hay ho khi mình được chỉ cho họ này, dạy cho họ cái kia, vào mình trở thành nữ đạo diễn của mối quan hệ, chứ không được một anh chàng hoàn hảo dẫn dắt đi. Yeah. Nhưng lúc đó chị đang chạy cuồng loạn lên bởi con tim chị nhận. Yeah. Ban đầu chị tưởng em phù hợp với Shark Tank, nhưng đúng, em phù hợp với Love is Blind. Em cần những khoảnh khắc đuôi mồi. Bớt phán đoán. Và xin thưa với các nhà sản xuất truyền hình là đây là một nhân vật cực kỳ lý tưởng cho vị trí giám khảo truyền hình. Phải rất kén chọn và luôn luôn có cái thái độ đối với người đối diện rằng là bạn có đủ tốt, có đủ hay, có đủ thú vị cho tôi không? Điều này sẽ là một áp lực cực kỳ lớn cho người nào date với Trang. Cho nên đúng chàng trai mà Trang sắp date cũng cần một cái rèm để ngăn lại, để không nhìn thấy Trang như thế này, nhìn thấy như thế này không dám date. Ồ, có nhiều người cũng nói với em vậy lắm luôn á. Em không biết vì sao. Em rất giống bà giám thị hồi chị còn đi học cấp 2. Trời, Chị nhìn em, chị đưng chị nhớ cô giám thị chí của chị. mạng thiệt sự. Chí mạng thiệt sự luôn á. Chỉ còn nói chuyện với em vài câu em thấy không hợp là bye. Em không có để cho mất thời gian của em. Thời gian của em sắp xếp được nhiều cái việc khác hơn. Hoặc là em tự làm vui bản thân em hơn là dành thời gian cho những cái người như vậy. Trừ khi hôm nay em quá buồn, em không có gì để làm, em thích phá hủy cuộc đời của một trai tân thì em sẽ thì em sẽ cho bạn ấy biết là ok, cái mùi của một cái người phụ nữ mà mùi giống trái ớt là như thế nào, thì em sẽ dành thời gian khoảng Xong con bé sẽ đứng lên phủi tay bước đi, thằng nhỏ ngồi khóc ròng. Mất Trinh rồi, trả Trinh nè, không biết đâu bắt đền nè. Em giống như là một troublemaker. Em thích drama. Drama ở đây không phải là bởi vì là cái nhỏ này tính nó Em drama. thích biến cố. Tại vì em nghĩ là cuộc sống mà không gặp biến cố thì không có dạy cho em được cái gì nhiều. Em cần một người đàn ông mà có thể giúp em tỉnh, wake me up, giống như cà phê vậy đó. Em nghĩ em cần một người đàn ông giống như cà phê một đời. Chị hy vọng là hôm nay chương trình có thể tìm được một người đàn ông lắc em, lắc cổ thế này này. Dậy đi, tỉnh táo. Em đang cần hộp quà bất ngờ từ cuộc sống. Chỉ rằng khi em mở nắp hộp, Trang ạ, đừng đánh giá món quà theo hệ tư duy thường có, thông thường là em vẫn hay có. Nhiều bạn nghĩ rằng là phiêu lưu trong tình ái có nghĩa là quen nhiều loại người khác nhau. Chị nghĩ là phiêu lưu trong tình ái khoan nghĩ đến loại người mà mình sẽ hẹn hò mà trở thành những loại người tình khác nhau. Một số bạn đến đây là để gặp một mẫu người hoàn toàn bất ngờ. Nhưng đối với một số bạn, chị nghĩ rằng là khoảnh khắc ngồi nói chuyện với nhau qua rèm blind, hoặc là khoảnh khắc mở rèm ra để nhìn mặt nhau, hãy sắm cho mình một vai diễn mới. Hãy là một người mới. Đôi khi hãy để người khác lead, đôi khi lead người khác. Đó mới là biến cố thật sự có giá trị cho một cô gái. Chứ không phải là tôi lại được quen một người đàn ông mới, một mẫu mới. Hay quá, tôi học được kinh nghiệm. Be different. Mọi người lải nhải chữ be different, hãy khác biệt, là mọi người nghĩ đến chữ là hãy khác biệt với đám đông. Hãy tự thử khác biệt với chính mình. Một ngày hôm nay cho phép em sống thành một cô bé cảm tính hoàn toàn trong rừng rậm mù mờ của Love is Blind. Em sẽ nhắm mắt đi săn được con thỏ, thấy thơm ngon vừa miệng thì hãy mở rèm ra, thử làm một cô gái khác,
thì mới thoát được cái gọi là self-obsession mà em đã mention ngay từ đầu, là cái nỗi ám ảnh về bản thân, về những tiêu chuẩn, nguyên tắc của bản thân. Trang và rất nhiều bạn ngoài kia còn quá trẻ để phải tự làm nhà làm luật cho mình. Vậy tự làm luật, tự phá luật, đó mới thật sự là phiêu lưu trong cuộc sống. Chúc em may mắn. Hi, xin chào khán giả của chương trình. Mình tên là Sử Thanh Thuận. Hiện tại mình 28 tuổi và đang làm việc tại tập đoàn bất động sản của Việt Nam. Thường mọi người hay gọi mình với cái nickname là Ryan. Sở thích của mình thì cũng khá là đơn giản. Mình thích chụp ảnh và thích đi du lịch. Là một người thân thiện, khá là chu đáo trong tất cả các mối quan hệ của mình, cũng như là sự tử tế của mình dành cho mọi người. Anh thì mong muốn tìm hiểu một người với độ tuổi khoảng bằng tuổi mình hoặc lớn hơn mình. Giới tính là nữ. Tính cách của anh hướng tới đó chính là hài hước và có phần cá tính một chút. Ryan đã có cái cuộc hẹn với Dustin với Love is Blind từ những tập đầu tiên nhưng mà chưa có duyên. Em không hiểu là chưa có duyên thật hay là Ryan vẫn còn đang lưỡng lự điều gì. Dustin đã phải xoay cả vũ trụ để mời bạn đến đây. Gần như tại thời điểm bây giờ, tất cả thời gian em có là em dành cho công việc. Bao nhiêu lâu rồi kể từ lần hẹn cuối? Lần hẹn cuối em nhớ chính xác là vào 20 tháng 10 năm ngoái. Thế người phụ nữ Việt Nam đó đã kết thúc như thế nào? Nó chỉ dừng lại ở câu chuyện là do thế hệ, do quan điểm sống. Mỗi người sẽ có một quan điểm về việc bận khác nhau, cũng như tính chất công việc của anh ấy bận sẽ khác bận của em. Em vừa nhắc đến chữ thế hệ. Chị là người cực kỳ nhạy cảm với chữ thế hệ. Em cũng nhạy cảm lắm á. Em định trò kêu đó nhưng mà để chị nói đó. Vấn đề thế hệ cụ thể trong cái mối quan hệ. Thì bạn ấy nhỏ tuổi hơn em thôi. Nhưng mà cá nhân em á sẽ có cảm xúc, sẽ ấn tượng với những người lớn tuổi hơn em. Đây gần như là mối quan hệ đầu tiên mà bạn ấy nhỏ tuổi hơn mình. Em nhìn nhận là bạn ấy hơi trẻ con trong cách suy nghĩ, cũng giống như là trong hành động. Cá nhân em là một người khá là duy mỹ, nên là đối tượng của em cũng được chọn lọc. Xí nha, nãy đây là 3 thiên bình đó. Thiên bình. Ôi dạ. Đây là một cái tập có một cái tên gọi là tập duy mỹ, tại vì tất cả những nhân vật trong tập này đều thiên bình. Tự hào về điều đó. FYI. Thiên bình nam đã va phải vấn đề về thế hệ, về sự chưa trưởng thành, và có lẽ bạn nữ nọ đã, chị đoán nha, bạn có clingy không? Bạn có đòi hỏi sự đầu tư thời gian 100% của em không? Bạn vậy thì phù hợp với em mà. Bạn nó không, nhưng hành động bạn nó có. Là khi mà mình không còn cho bạn ấy đủ sự chú ý thì bạn ấy sẽ sao nhãng đi. Em thì em muốn rằng là cái người bạn gái đồng hành với mình phải vững tâm và always be there, luôn luôn ở đó. Sự chung thủy nó là tự nguyện, thế nên hãy yên tâm về điều đó. Em có giờ phạm tội ngoại tình chưa? Kể cả tư tưởng. Tư tưởng có. Nhưng mà khống chế được đúng không? Dạ, mình khống chế được. Bạn có khả năng tự kiểm soát rất là cao luôn á. Dạ. Ê, nhưng mà nhìn vào profile, từng là buyer của Louboutin tại Việt Nam. Dũng cảm rời bỏ sự hào nhoáng của công nghệ thời trang. Bạn từng là người mẫu nữa. Dạ hả? Lần đầu tiên em biết Ryan là lúc đó em dẫn chương trình của Top Man, Top Shop và Ryan làm người mẫu. Lúc đó bạn ấy bước ra là em nói chứ bông hay trái đây. Bạn có một cái metrosexuality rất là hấp dẫn. Không riêng gì Dustin, hầu như tất cả mọi người, ấn tượng ban đầu của em là đều đặt dấu chấm hỏi về giới tính của mình. Khi còn trẻ, đặc biệt là cái thời em làm người mẫu, mọi người thường hay nghi ngờ về giới tính của mình. Lúc đó thì cái phản ứng của em sẽ là đấu tranh để giành lại được uy tín của chính mình. Mình luôn chứng minh mọi thứ để cho mọi người biết mình không phải là như thế nào. Nhưng lớn rồi mình mới hiểu, không phải, mình không phải cần làm điều đó. Với cả những năm làm trong ngành thời trang á, thì em nhận ra có một khuynh hướng gọi là metrosexual. Em là một anh chàng metrosexual khá bảo thủ, open-minded về hình thức thôi, nghĩa là khai phóng về hình thức vì bạn không đánh giá người khác. Dạ. Nhưng mà với bản thân bạn thì kỷ luật và nguyên tắc cá nhân bạn rất cao. Và một cái mà người ta thường hiểu nhầm về metrosexual, cái bạn đó thì thường rất là khai phóng, rất là thoải mái, nhưng mà thật sự là những bạn theo khuynh hướng metrosexual mà chị từng gặp thì là những người rất bảo thủ.
với bản thân mình để giữ mình ở trên cái lằn ranh metrosexual, chứ không rơi hẳn về thái cực nào cả. Nghĩa là bạn vẫn muốn tận hưởng những cái thứ nằm ngoài nam tính độc đoán, tức là không xức nước hoa quá tay, không bận suy nghĩ xem giày này có match với lại cái sweater kia hay không. Thì những người đó vẫn cho phép mình bước vào cái lãnh địa duy mỹ của hình thức, của ngoại hình, trau chuốt bản thân, không giống như là những cái bạn là straight. Nhưng cùng lúc bạn lại không muốn đi lệch hướng của mẹ thiên nhiên. Bạn ý thức về những thuộc tính đàn ông trong mình và bạn khá là khắt khe với mình. Bạn có một khả năng tự kiểm soát rất là cao. Thậm chí chị hơn tuổi bạn, nhưng mà chị có thể hình dung được là cô gái mà date với bạn sẽ phải hiểu điều này. Bạn cần sự tôn nghiêm của người nam trong một mối quan hệ. Bạn cũng không dùng áp lực lên người ta. Điều đáng sợ ở bạn đó là nếu bạn không có được sự tôn nghiêm mà bạn cần có, bạn sẽ buông rất nhẹ. Chị có bói đúng không? Gần như là đúng. Gần như là đúng nào? Cái điểm nào sai nào? Không phải là sai, tại vì thật sự là một mối quan hệ cũng như một cuộc gặp đầu tiên thì chị chắc chắn là chị không thể hiểu hết về em được. Sẽ có những cái mối quan hệ nó trở nên thân thiết thì em lại là một người khác nữa. Lúc đó em như nào? Trước đây em rất sợ mọi người nói em là gay. Nhưng bây giờ đâu cần đâu. Khi mà nếu mà trong một mối quan hệ thân với cô gái á, em có chơi trò đôi khi cần vờn, hay là em chỉ đi thẳng một đường rằng là mối quan hệ đã thân đến như thế này thì mình sẽ thể hiện như thế? Em thường xây dựng một mối quan hệ trên việc là mình tìm hiểu về sở thích và chắc chắn không thể thiếu là gu ăn mặc. Cái điều đó khiến cho mối quan hệ mình gặp hàng ngày hoặc một cái cuộc hẹn nào đó mình cảm thấy họ có sự chỉnh chu, họ cũng có cái tư duy và lối sống duy mỹ. Nó làm cho mình có cảm xúc nhiều hơn trong cái tình cảm đó. Vậy hả? Nhưng mình không đòi hỏi nha, mình không đòi. Nếu có thì đó là cái điều tuyệt vời. Còn nếu không? Nếu không thì tâm hồn phải đẹp gấp đôi. Mình phải cần thêm thời gian để mình cảm nhận họ có cái gì khác không. Em không phải là chàng trai sẽ có những trải nghiệm tình một đêm. Dạ, chắc chắn chị. Không cần suy nghĩ, không đợi dứt câu hỏi luôn á. Really luôn hả? Em chưa bao giờ có một trải nghiệm đó luôn hay là em chỉ nghĩ? Vì em nghe câu này rất nhiều rồi. À. Mọi người cứ nghĩ em là rất đào hoa. Em cũng đồng ý. Nhưng đào hoa giữa việc là mình lăng nhăng hay đào hoa giữa việc là mình có nhiều người thích mình nó khác. Em cần một mối quan hệ có cảm xúc. Nếu mà trong cái đêm đó, chỉ một đêm, và cô gái chiều chuộng tất cả mọi nhu cầu về cảm xúc trong em, nó rõ rệt đến mức mà em có bao giờ em trỗi lên một cái ham muốn là chiếm đoạt và đi đến từ A đến Z hoặc từ A đến điểm G ngay trong đêm không? Không luôn. Quan trọng mình có đón nhận hay không. Vậy là em không tin vào sét đánh. Trời đang mưa đó em. Có bây giờ em trúng mũi tên của Cupid chưa, lại nhìn thấy nàng đi ngang khung cửa Cũng có, nhưng mà nó chỉ thoáng qua ở cái cảm xúc là mình nhìn nhận đó là cái đẹp thôi. Chứ mà để mà nói thật sự đó là một cái tình yêu sét đánh thì không phải. Em khá là khó trong việc mà có cảm xúc. Cái con bản năng á, nó đã được nhốt trong một cái chuồng rất là kiên cố. Bạn này đã khống chế được cái bản năng chiếm hữu, mặc dù thuộc tính nam của bạn, những cái thuộc tính nam mà bạn chọn giữ lại trong khuynh hướng metrosexual của mình đó là những giá trị tôn nghiêm. Việc bạn dễ dàng rời bỏ cái hào quang rất là quyến rũ của thế giới thời trang và bước vào bất động sản cũng là một, có thể nói là đối với các bạn nam trẻ mà có ưu thế về ngoại hình, đó là một sự dũng cảm. Tại vì thời trang quá dễ, được nhiều người biết đến, ăn mặc đẹp và sự chào mời thì ở khắp mọi nơi. Nhưng mà bạn dứt bạn khỏi cái sự quyến rũ ngay cả của thế giới trước ống kính. Bạn không thoải mái, bạn set up cho bạn một cái, thiết lập một cái cơ chế là không thoải mái với cái việc đó. Thì cái đó là một trong những cái đặc điểm về thuộc tính nam mà Ryan đang giữ rất là bền chắc bên trong mình. Nhưng mà bạn có tính chọn lọc rất cao về nguyên tắc cá nhân. Đó là những thuộc tính nam khác, ví dụ như là bản năng chiếm hữu thì được bạn loại trừ khá là thành công. Bạn ý thức được khi nào là bạn đang là người chiêm ngưỡng bức tranh
và bạn ý thức được khi nào bạn là nhà đầu tư sưu tầm tranh và bạn muốn chiếm hữu bức tranh đó. Chị có cái cách làm cho mọi thứ hoa mỹ lên, nhưng nói được đơn giản ra là em khó chịu vô cùng. Rất khó để những bạn nữ thích ve vuốt lòng tự ái để tìm thấy trong buổi hẹn đầu tiên với em cái cảm giác là đam mê nồng nàn. Đó là cái điều mà mặc dù chị đoán rằng là Ryan sẽ là người rất là ga lăng với phụ nữ, nhưng mà cái passion, gọi là cái si mê nồng nàn sẽ là một cái điều mà người bạn gái của em sẽ bị bỏ đói khá thường xuyên. Em có bao giờ si mê ai mà ngơ ngẩn phá nguyên tắc bản thân chưa? Đã từng, nhưng mà những cái động lại trong em chỉ là những cái kỷ niệm đẹp thôi. Em không muốn kể nhiều về những cái kỷ niệm mà nó không đẹp. Cậu ấy sẽ yêu chất lượng của mối quan hệ hơn chính đối tượng. Đó mới là cái chất liệu làm nên cái bền của một mối quan hệ thật sự. Vậy nó có phải là tình yêu đích thực? Em Tình yêu khá là hoang mang về chuyện đó, về bản thân mình luôn. Nhiều người, ngay cả chị, sẽ tưởng tượng tình yêu đích thực là một thứ mà nơi đó người ta sẽ ngu si và mù lòa. Ông Xuân Diệu là ông không định nghĩa được rồi. Và tất cả chúng ta đều đặt ra câu hỏi về nó, nhưng chúng ta không đặt câu hỏi về bản thân mình. Tình yêu đích thực đó nó phải vừa vặn với mình. Tình yêu đích thực tức là tình yêu hoàn hảo. Dạ. Một đôi giày hoàn hảo sẽ là một đôi giày như thế nào em? Phù hợp với mình. Và vừa vặn. Nhưng đôi khi nó sẽ là thế này, nó ở ngoài vòng kiểm soát. Khi em nói rằng là em từng là chịu trách nhiệm mãi vụ cho nhãn hàng Christian Louboutin tại Việt Nam. Khi mà chị còn làm nghề viết, làm báo thì chị có từng viết một bài chân dung về ông Christian Louboutin. Thì ông có một câu tuyên bố thế này: một đôi giày mà không làm đau chân của người đàn bà thì đó là một đôi giày tồi. Xuất sắc. Một cuộc tình không cho phép người ta phá vỡ nguyên tắc và chịu đau đớn trải nghiệm cuộc tình đó. Một bông hồng không cho người ta cái đau xót khi chạm vào những cái gai của nó, đó cũng là một bông hồng giả vứt đi. Và nếu đôi giày đó không gây đau cho bạn thì nó là một đôi sneakers chứ không phải là một đôi Louboutin. Duy mỹ. Em đồng ý quá. Có đôi khi có những cái mà mình nghĩ trước khi mình bước vào quan hệ là mình sẽ làm như vậy mới đúng. Nhưng khi mình bước vào rồi, tất cả những điều mình làm là sai hết với những gì mình nghĩ luôn. Mình ngu si. Không có công thức. Đúng. Nhưng lúc đó chính là lúc mà mình yêu đó. Mất kiểm soát. Tại sao người ta gọi là falling for you? Khi em rơi em không có bám vào đâu, chân không chạm đâu. Xin lỗi, nhớ bíp cái phần này cho chị là lúc đó là em em phá mọi nguyên tắc em. Và chị tin là chị lờ mờ đoán là nó đã xảy ra với em đó. Và em đã chọn khép lại, giữ lại. Và điều đó không có nghĩa là nó không thể xảy ra một lần nữa. Dạ. Nếu nó xảy ra một lần nữa, nó có khiến cho em bất an không? Em nghĩ đó là một kinh nghiệm của mình. Thì nếu nó xảy ra lần nữa thì chuẩn bị tinh thần nhiều hơn. Nhưng không biết là nó có làm cho mình kiểu bấn loạn nữa hay không thì mình không ai biết. Đó, trước không chúng ta ai là biết. gì. Dạ. Nhưng mà chúng ta có sẵn sàng Em chiến đấu không? sẵn sàng. Sẵn Dạ. sàng đúng không? Em có phải là người lead cuộc chơi không? Dẫn dắt cuộc chơi? Em nghĩ là không. Không, chị Em cũng nghĩ là không không. nghĩ. Tại một người mà chiều theo cảm xúc thì em không nghĩ là người đó lead cuộc chơi được. Không, nó giống như đi nhảy đầm vậy đó. Bước một bước rồi mình kéo người ta lại, mình lùi một bước. Chứ không phải là mình bước hoài. Bước hoài là mình đụng với cái tường kinh. Cái này cũng rất là khó dịch cho chị. Mình nói là mình phải lòng một ai đó thì trong tiếng Anh có dùng một cái động từ rất hay là rơi. Tôi rơi vào tình ái, I fall in love. Rất nhiều người có thể tự nhận là mình đã từng fall in love. Nhưng rất ít người có năng lực để nói rằng trong cuộc đời tôi đã từng trải nghiệm jumping into love. Tôi lao mình vào tình yêu. Giữa trạng thái rơi là trạng thái của phía thường chọn là thụ động, và trạng thái lao mình vào, theo chị đó mới là true passion, sự điên cuồng và ngu ngốc tận cùng trong lịch sử tình ái của một người. Nhưng mà cuối cùng dẫu em có va chạm đến cái đáy của vực thẳm tình yêu đó thì có ai chết đâu. Sẽ không ai chết cả. Vậy thì why not jump? Chị không biết, nhưng mà cho phép chị xì một tí bí mật. Được không Justin? Để coi, chị cứ xì thử coi nào. Cái sinh vật mà em sắp tiếp cận đó sẽ cần em phá vỡ một nguyên tắc lay back.
Rất cảm ơn Justin và thiết kế phim trường đã set up cho em một cái ghế rất là comfortable. Em ngồi đó và em luôn có xu hướng là em phải cảm nhận được cái lưng mà em được nâng đỡ. Em luôn em giữ mình như thế này. Dạ. Và bây giờ thì em sẽ ngồi trên một cái lon sữa bò và em phải tự giữ thăng bằng và dẫn dắt cuộc chơi. Theo chị nghĩ, tâm lý phụ nữ nói chung, nhất là những cái cô mà ba gai một chút xíu, thú vị một chút xíu, thông minh một chút xíu, sẽ cần một đạo diễn. Dạ. Xin phép cho tụi chị làm diễn viên. Các em phải take control, nắm kiểm soát, bước ra đạo diễn, tung chị lên mà hứng khi mà chị rơi. Xa chị khi mà chị có quá nhiều thời gian để gần em. Và hãy đòi hỏi gần khi người con gái không có thời gian. Khi người con gái rảnh rỗi đến tìm em thì hãy làm cho mọi thứ khó lên một chút. Nghĩa là nó cần gia vị nêm nếm. It takes two to tango. Nó cần đến hai người để khiêu vũ với nhau. Có lẽ là em thiếu rồi đó. Chỉ cần một bước thôi à. Bước đầu là của em, bước tiếp theo là em sẽ bị người ta đẩy ngược em lại liền. Dạ. Cho nên là phải initiate, đi cái bước đầu tiên để cho người ta thấy là dấu hiệu là đèn xanh. Sau đó là trời ơi, em chỉ có ngồi mà hưởng thôi. Chứ đừng nghĩ là em phải chủ động hoài, không có đâu. Chúc em có một cái blind date thật sự là thú vị. Và nó như là chị Miu nói, tango, takes two to tango. Tới và lui. Và takes courage to jump. Yeah. Em Jump into chọn love. rơi vào tình yêu hay lao mình vào tình yêu. Hả? Yeah. Cảm ơn chị. Cảm ơn chị Miu, cảm ơn Ryan. Yeah. Wrap it up. Chào bạn, mình tên là Trang. Hai Trang, mình tên là Thuận. Thường thì mọi người sẽ hay gọi mình là Ryan. Mình uống một ly với nhau nhé. Và đây là Paloma, được làm từ tequila Jose Cuervo và grapefruit lemonade từ Thomas Henry. Cheers. Một người mà bạn muốn có một buổi hẹn, một buổi gặp mặt nhất là ai? Tại sao? Nếu mà là mình thì mình sẽ muốn gặp một người hài hước và hơi cá tính một tí. Nếu mà nói hài hước và cá tính thì chắc là gặp em chứ ai nữa. Nhưng mà anyway là em rất là thích guru của chương trình này, em rất thích chị Trác Thí Miu. Thì nếu mà có thể cho em một buổi gặp thì em sẽ gặp chị Miu. Tại vì thật ra là những cái lĩnh vực chị Miu nói chuyện rất là rộng và mình nghĩ là chị Miu có cái sự quyến rũ cũng như là có cái sự hoạt ngôn và sâu sắc của một người phụ nữ trưởng thành. Chị Miu cũng khá là crazy nữa cho nên là mình thích chị Miu. Có thể lúc này Thuận không nghĩ ra người đó là ai, nhưng chắc chắn để tò mò và để cảm thấy thú vị thì chắc người đó là Trang. Wow, ok. Nice. Thank you. Gu quán bar và club mà bạn thích. Trang nghĩ là khoảng tầm 1 năm rưỡi trước, mình là một cô gái mà giống như là party girl, là lúc nào cũng thích party, lúc nào cũng thích spend time với bạn bè. Khoảng thời gian đó rất là vui. Mình có thể kể tên một loạt club nhưng mà nó sẽ hơi giống như là kiểu hơi ăn chơi một chút. Nhưng mà hiện tại thì mình rất là ít đi. Thì có những cái mình thích đó là Rabbit Hole, là một cái nơi mà bạn có thể nói chuyện được. Rồi bạn có thể nghe nhạc jazz rất là vui. Nhưng mà không có quan trọng là đi ở đâu mà đi với ai. Cho nên Trang thấy là kể cả đi một cái club mà nó rất là tệ, nó rất là xấu mà mình đi với một người cực kỳ thú vị thì cũng sẽ trở thành một cái gì đó nó rất là hấp dẫn. Đối với Ryan thì gần như là 3 năm gần đây á, Ryan dành hết thời gian cho công việc. Nếu có thật sự dành thời gian để đi club á, hoặc đi bar á, thì thứ nhất là sẽ là đi tiệc của bạn bè, hoặc là after wedding, hoặc là những dịp gì quan trọng thì mình mới đi thôi. Cái nơi mà mình cảm thấy thú vị đó là Ricky and Helen. Mình cũng biết chỗ đó qua chương trình của anh Dustin. Anh Dustin là review hết tất cả các chỗ lớn nhất ở Sài Gòn rồi. Tại sao bạn lại thích Drinking and Healing? Mình thích không gian ở đó, mình thích thức uống ở đó. Bạn thích món nào nhất ở đó? Món nướng nào nhất ở đó? Neconi là cái mà mình luôn luôn gọi khi đi bar. Tức nghĩa là bạn là dạng người chung thủy về những cái nơi chốn đồ uống. Yeah. Còn người yêu thì sao? Cái này thì từ từ Trang sẽ khám phá được thôi. Ok. Và bây giờ các bạn hãy thò tay vào và đoán món đồ đầu tiên.
Trái dứa. Rồi, chính xác 1 điểm. Món đồ thứ hai. Trái kiwi. Trời ơi, 2 điểm. Xuất sắc nha. Rồi, món thứ ba. Có thể đưa các bạn cùng cảm nhận. Nè, xin Trang cầm thử. Dẻo dẻo. Yeah. Từ từ. Cái này nó giống như là cái slam. Slam là cái dẻo ma thuật hả? Is it? Hay là cái này... wait. Cái này là hồi nhỏ hay chơi á, mấy cái... Đúng rồi. Con này nó có một cái tên. Nếu mà em nói đúng cái tên. Nó màu kem kem. Màu kem kem. Nó tượng trưng cho. Nó có cái tên gì? Em không biết tên. Ok, bỏ qua. Bỏ qua. Món thứ tư. Ok, really? Thật luôn á hả, mọi người? Ok nè, bạn có thể rồi thử con mình biết là cái gì rồi. Mình biết rồi. Bạn nói đi. Thôi cho, bạn nói cho đi. đỡ tế nhị nha. Ủa, đâu có gì đâu, thì cái này nó tế nhị mà, tùy cái cách bạn sử dụng từ ngữ sao thôi. Miếng lót ngực. Miếng lót ngực, chính xác. Các bạn được 3 điểm trên 5. Yeah, món cuối cùng. Bỏ tay thẳng 1, 2, 3. Yêu, cái gì vậy? Ủa bạn biết chưa? Sex toy. Sex toy? Really? Đáp án cuối cùng là gì? Wait, are you sure? Ủa đúng không? Chắc chắn Tôi không có không? dùng, tôi không biết. Đáp án cuối cùng là gì nào? Anh đừng nói với em là con Lương nha. Là con Lương nha. Đáp án cuối cùng là gì? Mình nghĩ giống bạn á, con Lương. Con Lương. Chính xác. Oh my God. Đừng có. Khi mà chơi trò chơi, các bạn thấy đối phương mình chơi giỏi hay chơi dở? Trang khá là nhạy. Chắc Trang là master of game. vậy hả? Game nào cũng chơi. Trang thấy Thuận có trí tưởng tượng khá phong phú. Ví dụ. Sex toy. Trang không nghĩ là có một cái sex toy gì đó mà nó nhầy Tại vì, mình nó chưa vậy. Dustin rất là thú vị. Ok. Và rất là nhiều trò, thế nên là mình cũng phải tưởng tượng theo Dustin rất là nhiều. Mình đánh giá cao sự tưởng tượng của bạn. Các bạn đã thắng trò chơi vừa rồi và các bạn có phần thưởng. Phần thưởng của mình là gift exchange, đổi quà. Quà của hai bạn đã nằm sau lưng cái cây đằng sau lưng set của bạn. Hãy tìm đi. Ok, các bạn hãy mở quà và đọc nốt. Big surprise. Trang hy vọng rằng mình đủ thú vị để chúng ta có thể trở thành ... Chị tên, Trang có thể điền vào cái chỗ ... đó không? Hiện tại thì Trang chưa đủ dữ liệu để Trang điền vào cái chỗ ... nó được. Nhưng mà nếu mà theo dữ liệu cung cấp nãy giờ thì Trang nghĩ là mình có thể trở thành một người bạn rất là tốt. Cái món quà Trang tặng Thuận chắc là cũng sẽ khá là ít người sử dụng nó. Nó là một cái đồng hồ tên là Pomodoro. Là một cái đồng hồ để giúp mình có thể lên kế hoạch cho một cái section làm việc của mình. Thì một cái section làm việc hiệu quả nhất là trong khoảng 25 phút. Thì bạn có thể set up 25 phút hoặc 30 phút hoặc là bất kỳ như thế nào mà bạn muốn. Sau chừng đó thời gian thì bạn có thể nghỉ khoảng 5 phút. Sau đó bạn lại mở một section khác. Thì Trang thấy là theo khoa học chứng minh và theo Trang tự kiểm nghiệm thì nó sẽ tiết kiệm rất là nhiều thời gian của mình. Cũng như là nó sẽ khiến cho công việc của bạn hiệu quả hơn. Thì Trang nghĩ là bạn là một người mà 3 năm không có đi bar đi club nhiều, không có hoạt động social nhiều thì cái đồng hồ này sẽ rất là thích hợp với bạn. Cảm ơn Trang về món quà rất là ý nghĩa này. Còn Trang nhận được một cái món quà của Ryan, một cái nến thơm. Rất là bất ngờ là hôm nay lẽ ra là Trang sẽ tặng cho Thuận cái cặp vỏ gối cũng đến từ cái thương hiệu này luôn. Nhưng mà rất là may mắn sao đó đổi lại cái món quà đó. Có sự tình cờ nhẹ. Chào em, chưa biết nhiêu tuổi xưng em. Ở ngoài kia hàng triệu người đã đi ngang qua nhau, nhưng anh và em đã ngồi ở đây với nhau hôm nay. Thật duyên em nhỉ. Lọ nến này anh tặng em mong sẽ mang đến cho em sự thoải mái, thư giãn và an yên hơn trong mỗi tối. Wow. Trang rất là thích cách Ryan sử dụng từ. Thứ nhất là từ an yên, em rất là thích cách dùng từ này. Thứ hai là từ em. Rất là cảm ơn anh. Thật ra thì mình cũng chưa có biết là Trang bao nhiêu tuổi, mình chưa biết trước mọi thứ.
Nhưng một cách xưng hô là em á, nó là một cái sự tôn trọng mình dành cho người phụ nữ. Thuận nghĩ vậy. Cảm ơn Thuận, Trang cũng rất là thích. Hãy kể về những tin đồn không đúng về bạn. Một trong những tin đồn mà từ đó tới giờ luôn, đến bây giờ vẫn còn. Thuận là gay. Thuận là gay. Thuận là gay. Là gay. Tại sao mọi người đồn như vậy? Thuận thì khá là trau chuốt về bề ngoài, luôn muốn chỉnh chu trước mắt người khác á. Thế nên là khi mỗi người gặp Thuận, rồi cách giao tiếp của Thuận thì mọi người thường hay nghĩ Thuận là gay trong cuộc gặp lần đầu tiên. Nhưng mà Thuận có gay không? Cũng nhân dịp chương trình này thì cũng nói với mọi người là Thuận là trai thẳng, không gay. Và trong cái profile Thuận thì có quan tâm là quan tâm đến nữ. Còn Trang thì sao? Trang đang Nghe có giọng một Trang hay quá. Trang đang có một vài câu hỏi Trang muốn đặt cho Thuận, đó là trau chuốt vẻ bề ngoài, tức nghĩa là mỗi ngày là sẽ dành khá thời gian để chăm chút cái ngoại hình của mình khi xuất hiện ngoài đường, đúng không? Chính xác. Kể cả những cái việc rất là đơn giản như là đi xuống lầu để mua đồ ăn hay là để đi siêu thị rất là nhanh, minimart này nọ kia cũng sẽ trau chuốt hay sao? Chắc là không. Mình chỉ trau chuốt đến những cái hoàn cảnh, những cái buổi gặp quan trọng của mình thôi. Vậy Thuận có phải là người mà có khả năng chờ đợi không? Thuận có thể chờ đợi. Bao lâu? Còn tùy thuộc vào hoàn cảnh nữa. Người ta có thường phải chờ Thuận để trau chuốt không? Không. Mình đã biết bản thân mình là một người như vậy á. Trước tiên là mình phải chuẩn bị thời gian nó phù hợp hơn, để đến lúc khi mình gặp người ta thì mình không để cái trường hợp là để cho người ta chờ mình. Còn Trang thì sao? Những lời đồn về Trang hả? Trời ơi, nhiều khủng khiếp luôn á, như một bài hát của Trúc Nhân. Trang chảnh nè, Trang láo nè, Trang dữ, Trang lạnh lùng, Trang quen nhiều anh, Trang có bồ. Thường á mình đón nhận cái điều đó như thế nào? Rất vui vẻ luôn. Thật ra Trang nghĩ là người ta có quan tâm mình thì người ta mới đồn về mình. Đúng rồi. Với lại thêm một cái yếu tố về tâm lý, về lời đồn, tức nghĩa là người ta phải giỏi theo mình. Đúng rồi. Người ta phải cảm thấy thua kém mình, người ta mới tung ra những lời đồn đó. Để người ta cảm giác rằng là người ta được ổn ở trong chính cái nội tại của họ. Cho nên là Trang thấy là những người mà họ đồn về Trang nhiều thì Trang thấy là họ hơi đáng thương hơn là đáng trách. Rồi bây giờ đây là cái bắt đầu. 1, 2, 3 bấm giờ. Ăn đi. 10 cái. Rớt là không tính không gì trong tay. Rớt không tính, làm lại. Nhanh, miệng đâu. Bị Nhanh lớn. lên. Bị lớn quá, đâu. Đây nè, đó. Nhanh. Cố lên. Ăn đi, không có được rửa cái miệng ra. Rất là bị nha, rất là bị. Đúng rồi. Tiếp theo, được một cái rồi. Đây, thôi, được. Một đống không vậy? Chỉ cần cắn một cái thôi. Ok. Đúng rồi, Trang chỉ cần cắn một cái thôi, Thuận sẽ cắn hết. Đó, hết rồi, hai cái rồi kìa. Em không được cắn mà em giữ á, để cho Thuận mới cắn được. Nhưng cái miệng em cày quá rồi. Nuốt. Tôi có nuốt rồi. Anh sẽ đổi lại thành 5 cái rồi. Để thành 2 cái Hết thôi. giờ. Hết giờ. Thua. Đối với hai bạn game này có dễ không hay là khó? Đối với Thuận thì thấy khá là khó, vì cái bánh này khá là khô, thế nên là mình không thể nuốt trọn nó được. Thôi kệ, thua thì xứng đáng thôi. Về mặt vật lý á, thì là để mà thu ngắn khoảng cách lại thì sẽ cái gì đó tiến càng gần. Nhưng mà mình không có dám tiến lại gần quá, cho nên là nó cũng có một mức độ khó nhất định. Nếu mà có một ly nước ở trên tay thì maybe, nhưng mà em nghĩ là game này em sẽ chịu thua. Lẽ là em thua ngay từ đầu rồi đó. Trang mời Thuận một ly, bị phạt. Thuận mời Trang. Cheers. Bạn nghĩ gì về việc thể hiện hình ảnh cá nhân trên mạng xã hội? Đối với Thuận thì Thuận quan niệm mạng xã hội chỉ là một cái để mình giải trí thôi, không phải là cái cuộc sống thật sự của mình, để mình luôn mình chằm vào đó để mình sống theo mạng xã hội. Cái mà Thuận mong muốn á, và những cái mà mình muốn hướng đến á, đó chính là cảm xúc thật, chứ không đơn thuần là những cái thể hiện trên mạng xã hội. Mặc dù thậm chí là lâu mình được nhiều like hoặc mình nhiều comment của mọi người, cái comment tích cực, những cái vui thì mình cũng rất là vui. Thì mình nghĩ đó là một cái điều mà mình giải trí trong cuộc sống thôi. Theo Trang nghĩ á, là mạng xã hội nó sẽ tùy cái cách mà mình sử dụng, cái cách mà mình chọn
là như thế nào. Ví dụ như là Trang có những người bạn mạng xã hội họ sẽ rất là nhảm, họ sẽ rất là vui, họ chỉ có những câu nói bông đùa trên mạng xã hội thôi. Nhưng mà có những người họ lại chọn cái mạng xã hội để thể hiện lên cái quan điểm, cái góc nhìn. Họ sử dụng mạng xã hội để định hình được cái đối tượng khán giả của họ. Ví dụ như là họ rất là green, họ rất là bảo vệ môi trường. Có những người họ lại có những cái quan điểm phản biện rất là hay về các vấn đề trên xã hội. Trang thấy mạng xã hội nó không ảo như là mọi người hay nói. Tại vì nó là một cái bức tranh rất là nhiều màu sắc, của rất là nhiều cá tính ở trên đó. Cái việc mà bản thân của mình thật ở ngoài đời như thế nào á, mình có thể nhìn qua mạng xã hội của một con người để mình đoán được một phần nào đó tính cách của họ. Nếu mạng xã hội của họ vui, tức nghĩa là ở ngoài đời họ sẽ có hài hước. Nếu mạng xã hội của họ quá sức là xa xỉ, có vẻ như là cái người này, nếu mình nhìn sâu vào trong tâm lý á, họ đang bị thiếu thốn về mặt cảm xúc, họ thiếu thốn về mặt tình cảm, và nhiều lúc họ hơi tự ti một chút để họ phải thể hiện rất là nhiều. Thì nếu mà một người tinh tế, khi mà họ nhìn vào mạng xã hội, họ có thể đánh giá một mức nhất định về một con người. Cho nên Trang thấy mạng xã hội cũng là một cái gì đó mà mình cần phải nghiên cứu và cần phải thấu hiểu nhiều hơn. Thuận thích một cô gái nhưng cô ấy lại không thể hiện quá nhiều trên mạng xã hội, hoặc là trên mạng xã hội cô ấy thể hiện như cô ấy là một người rất là slut, thì Thuận sẽ phản ứng như sao? Bởi vậy á, ngay từ đầu Thuận đã trả lời câu hỏi của mình, nói là có ý này luôn rồi. Nghĩa là Thuận không có quan trọng cái việc mạng xã hội như thế nào, vì mình đang xem nó là một cái kênh để giải trí. Cái mình muốn gặp họ là gặp ở ngoài đời á. Bạn sẽ bỏ tiền mua vé xem phim Việt hay phim nước ngoài? 1, 2, 3. Nước ngoài. 1 điểm. Lý do mà Trang chọn phim nước ngoài là bởi vì cái sự trau chuốt về mặt kịch bản cũng như là những cái khả năng diễn xuất của những người diễn viên mà mình muốn học hỏi á, thì nó sẽ nhiều lúc nó sẽ sâu hơn. Không phải bởi vì phim Việt không hay, mà hiện tại ở ngành điện ảnh Việt Nam thì nó sẽ còn thiếu rất là nhiều những cái cá tính mà mình có thể học hỏi được. Và nó sẽ còn rất là nhiều vấn đề liên quan đến kỹ thuật diễn xuất, hay là đến những cái gì mình cần phải update với thế giới. Khi mà nói thì Thuận cũng đồng quan điểm với điều đó. Với lại mình cũng muốn nhìn ra ngoài thế giới, họ đang nghĩ gì, họ đang làm gì, ít nhiều gì qua màn ảnh thì họ cũng sẽ thể hiện qua đấy. Ví dụ sắp tới mà Trang xuất hiện trong một cái phim điện ảnh thì Thuận có sẵn sàng mua vé đi xem không? Thiệt á? Hả? Tất nhiên rồi. Thật. Vậy là mua 1 vé hay là mua 10 vé? Chắc chắn sẽ đi xem với đồng nghiệp. Ồ. Bên chỗ làm Thuận rất là vui thì Hàng tháng sẽ dành ra 1 tới 2 buổi để tất cả mọi người đi xem phim cùng nhau. Và nếu đó là bộ phim của Trang đóng thì chắc chắn Thuận sẽ giới thiệu với mọi người. Cảm ơn Thuận. Cùng một khoản tiền, bạn sẽ mua một món đồ hàng hiệu hay mua nhiều món đồ bình thường? 1, 2, 3. Hàng Nhiều hiệu. món đồ. Tại sao? Em sẽ chọn cái đẹp. Không nhất thiết nó phải có hiệu, nhưng cái đẹp nó phải phù hợp với mình thì em chọn. Trang nghĩ là Trang lựa chọn hàng hiệu không phải bởi vì show off được bản thân của mình, mà bởi vì cái chất lượng của nó, cái khả năng về giá trị của nó đi về lâu dài đối với mình. Ở trong ngành thời gian rất là lâu thì Trang hiểu được rằng là cái định giá một món hàng hiệu không nằm ở cái việc rằng là nó xuất xứ từ đâu, mà nằm ở việc cái chất liệu và tất cả những cái câu chuyện, những cái gì về bản thân nó khiến cho cái thương hiệu nó trường tồn được như vậy. Cùng selfie chung hay là thay phiên chụp cho nhau? 1, 2, 3. Cùng selfie chung. 2 điểm. Chỉ cần 1 điểm nữa các bạn sẽ thắng. Muốn tự mình làm chủ hay muốn làm công việc nhận lương tháng? 1, 2, 3. Tự làm chủ. Các bạn đã thắng. Các bạn lại có thêm 1 phần quà. Bịt mắt và ôm nhau trong 10 giây. Trời. Hãy nghe tiếng nhịp tim đập và rèm kéo ra. Các bạn có 10 giây. 10, 9, Mà bây giờ phải biết ở đâu đã chứ. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Thả nhau ra. Rồi các bạn hãy lui về vị trí ghế của mình. Ồ, cái bạn này khá cao á. Bạn này cao 1m6. Bạn này cao 1m84. Yeah, I can feel it. Đầu tiên là em thấy Thuận rất là thơm, cao, to,
còn đen hôi hay không thì mình không nói được. Đen hôi hay không tại vì bịt mắt á cho nên là không có biết. Nhưng mà cảm nhận chung thì là được 3/4 điểm cao to đen thơm. Một cái ôm như thế nó hội tụ cả những cái cảm xúc suy nghĩ của mình nãy giờ về Trang, về những gì mình đang đối thoại với nhau, thì nó đơn giản một từ thôi, mình cảm thấy gần gũi. Like a mom No. or something. Trong quá trình hẹn hò, hai bạn nhận ra kinh tế của người đàn ông không bằng người phụ nữ, thì cả hai có tiếp tục xây dựng mối quan hệ đó. Trang khá là thích một quyển sách của chị Phan Ý Yên tên là Không xinh, không thông minh, không bất bình thế giới. Thì ở trong đó có một cái chương em không cần tiền của anh. Nhưng mà cái quan điểm của nó thì lại rõ ràng như thế này. Đối với một người phụ nữ mà với Trang thì là Trang không có quan trọng rằng là cái người này tiền của họ kiếm được bao nhiêu mỗi tháng. Nhưng Trang sẽ rất quan trọng vấn đề là liệu trong tương lai cái khả năng về tài chính của họ có cải thiện hơn không. Khi mà hai người quen nhau á, thì cái mức độ đầu tư phải tương xứng với nhau. Tức là nếu mà không có đầu tư được về mặt tiền bạc thì phải là cảm xúc. Mà không phải là cảm xúc nữa thì họ phải có một cái sense rất là tốt để chăm sóc đối phương. Đối với Trang thì kinh tế của một người đàn ông quan trọng. Thuận đồng ý điều đó. Đối với tài chính á, nó đã là áp lực của cuộc sống cho bản thân của mỗi người rồi. Tại vì mình là đàn ông, mình nên tự có trách nhiệm của mình đối với cái mối quan hệ đó, hạn chế nhất có thể để cái việc tài chính nó ảnh hưởng tới cái chuyện tình cảm của hai người. Vậy Trang hỏi thử một cái câu mà Trang thấy trước đây nó gây tranh cãi mạng xã hội khá nhiều, đó là lần đầu tiên hai người gặp mặt, đàn ông trả tiền hay chúng ta chia đôi? Thuận sẽ người chủ động mời, và cái người mời á là Thuận, thì Thuận sẽ là người chủ động trả tiền cái buổi gặp mặt đầu tiên đó. Nếu mà lần thứ hai thì bản thân Trang sẽ muốn mình có thể cưa đôi. Lý do bởi vì thứ nhất Trang không có muốn nợ ai đó ân tình quá nhiều, nhất là về mặt tiền bạc. Tại vì tiền thì có thể kiếm được, nhưng mà còn nợ ai đó một cái gì đó mà không trả được nó rất là khó chịu. Vấn đề thứ hai đó là như Trang đã nói, ví dụ như nếu Trang có cảm tình với người đó, mình không muốn người đó phải một mình chịu cái áp lực rằng là trong cái mối quan hệ này chỉ có một mình tôi đang xây dựng vào cái mối quan hệ đó. Đã liên quan đến vật chất, đã liên quan đến tiền, thì tiền là cái thứ mà dễ cân đo đong đếm và dễ chia nhất trong tất cả mọi thứ liên quan đến tình cảm. Thì Trang nghĩ cái đó là quan điểm của Trang, là Trang sẽ muốn sòng phẳng trên một mối quan hệ, và Trang sẽ muốn khiến cho người cảm thấy là mình được tôn trọng. Mười, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hai chàng. Nãy giờ thì tuy là không thấy nhau, nhưng mà nghe qua cái giọng em thì anh đã chấm em 5 điểm. 5 điểm là trên thêm 10 điểm hả? Còn gặp nhau thì sẽ có nhiều cảm xúc hơn. Ok. Lẽ ra là mình uống ngay từ phút đầu tiên á, nhưng mà mình tạo sự gây cấn cho chương trình thôi. Love implies hay là love thì nó đồng nghĩa với rất là nhiều từ khác nhau. Trong đó có cả tình bạn, tình yêu hay là bất kỳ điều gì đó. Nhưng mà Trang nghĩ rằng là giống như cái câu chúc hồi nãy Trang nói trong tấm thiệp, đó là Trang hy vọng rằng Trang đủ thú vị để có thể trở thành một cái gì đó ... với lại Ryan. Thật sự mình đặt cái cảm xúc mình vô thật, là mình có muốn thật sự uống cái ly rượu này không. Nhưng qua xuyên suốt quá trình á thì mình thật sự mình cảm thấy người con gái này khá là thú vị. Ít nhiều gì cũng có những cái điểm mà mình mong muốn mình tìm hiểu. Sau buổi hẹn này hai người có muốn có một buổi hẹn thứ hai hay không? Tất nhiên là có rồi. Ok. Trời. Vậy thì đây là quà dành cho buổi hẹn thứ hai của hai người. Đầu tiên á là một chai traditional tequila Jose Cuervo. Ai giữ cũng được, nhưng mà hy vọng hai người sẽ
sẽ xử cùng với nhau chai này. Em thấy em đứng không vững luôn. Để em cầm cái này. Và đây là phần quà đặc biệt dành cho Trang đến từ MOI Cosmetics. Và MOI đã lựa cho Trang màu Drunken Love, Ok, đặc cảm biệt ơn dành cho bạn. anh. Còn đây là 2 phần quà từ Lam Mộc Botanicals. Màu vàng thì dành cho Trang, Yeah. màu xanh dành cho Ryan. Nè, em làm gì làm, anh không cần biết. Anh đã tạo cơ hội rồi. Tất nhiên là anh ký gửi cho em á hả? Còn lại là mình có rất nhiều cơ hội để tìm hiểu nhau ha. Cảm ơn. Cảm ơn các bạn đã đến với chương trình Dustin on the go. Cảm ơn Dustin. Nhầm, Love is Blind. Trong series Dustin on the go. Hẹn gặp các bạn trong chương trình tiếp theo. Cheers. Love is blind, baby. Yeah, oh. Love is blind, baby. Yeah, oh. Trên trần gian mấy ai cho tình yêu mà muốn phí hoài. Hãy học trò đi trước khi nhận lại hết tình yêu như ý thao. Tham gia Love is Blind bằng cách điền vào form dưới đây và quay một đoạn video tự giới thiệu 2 phút và gửi về email loveisblindshow@gmail.com. Và đừng quên đăng ký kênh Dustin on the Go để theo dõi những chương trình hấp dẫn tiếp theo. See ya!